Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nếp khoai tây nè, dẻo mềm, ở bên ngoài thì giòn giòn, rất là thơm luôn. Mình kết hợp ở bên trong là nhân đậu xanh béo béo bùi bùi. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm luôn ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 2 củ khoai tây ha. Các bạn gọt sạch phần vỏ, sau đó rửa sạch, mình sẽ cắt ra lát mỏng mỏng. Thì mình cắt khoanh vậy thì nấu nó sẽ nhanh, rồi để riêng qua bên cái nồi. Các bạn cắt thêm một củ nữa ha, mình dùng 2 củ này là khoảng 400g á. Mình cắt sẵn vậy thì mình nấu nó sẽ nhanh. Ngoài nấu thì các bạn cũng có thể hấp cũng được. Cho hết vào nồi rồi mình sẽ thêm nước vô. Tại vì cái phần nước này chút mình dùng luôn á. Nấu khoảng 15 phút đậy nắp đi cho nó nhanh chín. Sau 15 phút thì mình thấy khoai của mình nó sẽ chín nè. Khoai tây cũng nhanh mềm lắm tại vì mình cắt mỏng nè. Bây giờ nó chín rồi, các bạn sẽ vớt lên cho nó ráo nước rồi mình để qua bên cái thau. Cái phần khoai này nó đang còn nóng, các bạn nhanh tay để chút nữa mình tán luôn cho nó mịn ha. Tại vì nếu mà để nguội các bạn tán nó sẽ không có được mịn lắm. Khoai tây có rất là nhiều tinh bột và cho vào trong bột thì giúp cho bột nếp của mình nó dẻo mềm. Thì mình để qua ngày hôm sau bánh vẫn dẻo ngon chứ nó không có cứng. Tán cho nó thật là mịn ra luôn ha. Phần khoai vậy là được rồi nè, nó mịn và nó tơi. Mình sẽ dùng ở đây là 300g bột nếp, lượng bằng chén thì các bạn dùng là 2 chén ăn cơm á. Cho hết vào trong thau khoai tây luôn ha, trộn lên. Bánh này ngon lắm các bạn, nó dẻo dẻo và nó có tinh bột từ khoai tây đó, kết hợp vào trong bột nếp nữa nên là làm ra cái bánh nó thơm mà nó dẻo bùi bùi. Thêm vào đây khoảng 2 cho đến 3 muỗng canh đường, tùy các bạn thích ngọt nhiều hay ngọt ít Rồi bây giờ mình cũng trộn đều lên. Lúc này thì mình thấy bột vẫn còn nóng tại vì khoai nó đang nóng Còn đây là cái nước luộc khoai hồi nãy nè, mình sẽ cho vào đây khoảng 300ml nha, bằng với cái lượng bột mà mình dùng luôn. Thì tùy theo độ hút nước, cái bước này các bạn cũng có thể giảm hoặc là tăng cái lượng nước khoai. Mình cứ trộn đều, rồi sau đó thì mình nhồi. Nếu mà thấy nó có khô thì các bạn thêm chút xíu nước khoai nữa. Còn nếu mà nó hơi mềm thì các bạn thêm chút bột nếp. Cái lượng nước nó cũng dao động tùy theo bột cũ hoặc là mới và tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột khác nhau. Và mình có ở đây 100g đậu xanh khô mình ngâm mềm sau đó nấu chín. Rồi bây giờ sẽ cho cái phần đậu xanh chín này vào trong chảo. Thêm vào trong đây 2 muỗng canh đường để mình xay nhân. Kết hợp với chút muối nữa ha. Xay từ từ với lửa nhỏ để cho đường nó tan ra. Nhân này nếu mà các bạn nấu đậu ở trên cái nồi mà nó hơi khô quá thì mình cứ cho đường và muối vô trộn luôn cũng được, không cần phải cho qua bên cái chảo đâu. Phần nhân vậy là được, nó sẽ hơi khô khô và nó thấm đường. Phần nhân cũng chín, bây giờ bắt đầu mình sẽ đeo vào bánh luôn. Mình sẽ lấy một cái viên bột khoảng gấp đôi cái viên nhân, mỗi một viên bột tùy theo thích cái bánh lớn hay nhỏ. Phủ chút xíu bột mì hoặc là bột nếp để cho ở bên ngoài nó không có bị dính tay nè. Bột mì thì nó giòn giòn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần nhân cho vào giữa. Cái lượng nhân nó sẽ là 1 và lượng bột nó sẽ 2 ha. Thì bánh của mình nó vừa ăn. Túm đều, đừng có cho nó ló nhân ra. Các bạn túm cho nó kỹ một chút nữa mình ráng bánh lên nó không có bị lòi nhân. Rồi vo tròn lại. Làm giống như là mình làm viên chè trôi nước vậy đó. Sẽ đè cho nó hơi dẹp dẹp một chút, rồi cái để qua một bên. Cái tấm thảm này thì mình bán ở trong kênh khoảng vài chục ngàn nhưng mà mình thấy xài rất là bền. Nó vừa chịu nhiệt và vừa chống dính nữa. Nên là các bạn làm bột nó cũng tiện lắm. Rửa cũng dễ nữa, nó tróc hết nó không có bị bám. Mình làm xong hết rồi nè. Để cho cái bánh nó thơm hơn thì mình sẽ phủ lên trên cái mặt bánh một ít mè trắng. Mè còn sống nha, đừng có rang sẵn. Chút nữa mình nướng bánh lên là nó chín phần mè luôn. Nếu mà thấy bột có hơi khô thì các bạn thoa chút xíu nước để cho nó dễ bám mè, nó không có bị rớt ra. Mình thoa một ít ở hai bên vậy nè. Bây giờ bánh đã sẵn sàng, các bạn có thể đem chiên được rồi đó. Mình để mức lửa thấp thôi ha, cho bánh vô.
Rồi một chút nữa thì mình hãy cho dầu vô sau, cứ để cho cái mặt ở bên dưới nó nóng trước. Do đây là chảo chống dính nên không có cần phải cho dầu trước cũng được, hoặc là các bạn cho dầu vô trước làm nóng chảo rồi hãy cho bánh cũng được nữa. Dầu thì mình không có cho nhiều, mình cho một lớp mỏng ở bên dưới để mình nướng thôi, chứ không phải là chiên. Mình làm cái kiểu rán áp chảo đậy nắp để cho nó có hơi nó chín. Khoảng chút xíu thì các bạn kiểm tra nha, 10 phút vậy đó, coi coi ở bên dưới nó vàng chưa, chứ không thôi là để lâu quá nó khét Mình để mức lửa thấp thì bánh của mình nó sẽ vàng đều và nó chín phần bột, chứ đừng có để lửa cao. Để lửa cao là nó khét, mà bột là nó chưa chín. Càng thấp thì càng tốt, và nhớ kiểm tra bánh rồi mình trở về. Cái bánh nó vàng luôn, nhìn rất là thích ha. Rồi bây giờ mình cũng để mình nướng tiếp một mặt nữa cho nó chín đều cái bánh, và nhớ đậy nắp để cho nó có hơi ha. Để mức lửa thấp thấp thôi, đừng có để lửa cao. Mỗi một cái chảo bánh mình nướng khoảng 20 phút hai mặt bánh. Các bạn lúc này sẽ thấy bột nó trong hơn và bánh nó sẽ dẻo, nó mềm ra đó là bánh nó mới chín. Hai mặt bột là nó sẽ vàng và nó dậy cái mùi thơm lên rồi đó. Bột nó mềm thì nó hơi dính dính nè. Rồi trở bề nó một cái ha. Đó, bánh vàng ngon quá chừng rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh ra luôn, rồi cái nướng tiếp cái phần bánh còn lại. Có dầu thì nó không có dính, và lấy ra các bạn xấp qua cho nó dựng đứng lên ha. Đừng có để cho nó đè lên nhau, hoặc là để rời ra từng bánh thì nó sẽ không có bị dính. Bánh nếp khoai tây lúc còn nóng thì nó sẽ hơi mềm mềm vậy nè. Các bạn chờ cho nó nguội đi, bắt đầu nó sẽ xe cái mặt bột lại, bánh nó sẽ ngon hơn, nó dẻo và nó dai. Mình làm nhân đậu xanh ngọt thì dễ ăn, ai cũng ăn được. Ngoài ra các bạn làm bằng nhân dừa cũng ngon nữa nè, hoặc là nhân đậu đỏ cũng ngon nữa. Đó, hấp dẫn quá chừng luôn. Nhân đậu xanh, bột dẻo mềm, thơm phức Bột làm kiểu này là bảo đảm luôn, bánh để 2-3 ngày cũng ngon, không có cứng. Ngon hơn so với các bạn làm bánh nếp, mà ngon hơn chè trôi nước nữa đó. Không có ngán dầu mỡ, tại vì bánh mình không có chiên ăn nó dẻo dẻo mềm mềm, thích lắm. Nhà có trẻ nhỏ thì các bạn làm sẵn vậy nè. Mình thấy đứa trẻ nào cũng thích bánh rán hết trơn nhưng mà làm kiểu này không có ngán dầu mỡ, ăn cũng tốt hơn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.